Xin chào quý vị. Chào mừng mà quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Một Cách Sống Khác. Tập 3. Trách nhiệm đi kèm với sự tự nguyện. Trong tập trước, chúng ta đã nói về sự khác biệt rất lớn giữa người có giới và người không có giới. Không phải ở hành động bên ngoài, mà ở cách công đức và nghiệp lực vận hành liên tục, kể cả khi con người đang ngủ, đang ăn hay đang bước đi trên đường. Từ đó, một câu hỏi sâu hơn bắt đầu xuất hiện. Khi đã phát nguyện, trách nhiệm nghiệp sẽ thay đổi như thế nào? Có một điều khi mới nghe qua, rất nhiều người cảm thấy không dễ chấp nhận. Đó là trong Phật Pháp, một lời rất nhỏ của người đã thọ giới, đôi khi lại tạo ra nghiệp nặng hơn nhiều việc thiện của người chưa thọ giới. Nghe đến đây, phản ứng tự nhiên của con người thường là phản đối. Không công bằng, không hợp lý. Thậm chí có cảm giác như Phật Pháp đang bê người tu, hay làm khó người đã phát nguyện. Nhưng Đạo sư Lama Zopa Rinpoche, bậc thầy lớn của Phật Pháp Tây Tạng, người được tôn kính như một vị Lạt Ma, khi nói đến điều này, giọng của Ngài rất bình thản. Không hề có ý đe dọa hay lên án. Ngài chỉ đang chỉ ra cách nghiệp vận hành theo chiều sâu, chứ không theo cảm tính của con người. Ngài từng nói đại ý rằng, nghiệp không nặng hay nhẹ vì hành động trông lớn hay nhỏ, mà vì lời nguyền phía sau hành động đó. Trong đời sống thường ngày, có người hay đánh giá mọi việc bằng mắt. Ai làm chuyện lớn thì cho là nặng. Ai phạm lỗi nhỏ thì cho là nhẹ. Nhưng Phật Pháp không nhìn như vậy. Phật Pháp nhìn vào trách nhiệm mà một người đã tự nguyện nhận lấy. Khi một người chưa thọ giới, họ sống theo những chuẩn mực chung của xã hội. Không giết hại, không trộm cắp, không làm điều xấu, phần nhiều là vì luật pháp, vì đạo đức, vì môi trường sống. Khi họ phạm lỗi, đó là lợi trong phạm vi của một đời sống chưa có lời cam kết sâu. Nhưng khi một người đã thọ giới, theo Phật Pháp, họ đã tự đặt mình vào một vị trí khác. Không ai ép, không ai buộc. Chính họ tự nguyện nói với chính mình rằng, tôi chọn sống như thế này. Và chính sự tự nguyện đó làm thay đổi hoàn toàn trọng lượng của nghiệp. Lama Zopa Rinpoche thường giải thích điều này bằng những ví dụ. Ngài nói, một người bình thường không ký hợp đồng thì khi làm sai, hậu quả nằm trong phạm vi nhỏ. Nhưng một người đã ký hợp đồng, đã cam kết, thì chỉ cần vi phạm một điều nhỏ, hậu quả đã khác hẳn. Không phải vì người đó xấu hơn, mà vì trách nhiệm của họ lớn hơn. Trong Phật Pháp cũng vậy. Khi đã thọ giới, từng hành động, từng lời nói, từng ý nghĩ đều diễn ra trong không gian của một lời nguyền đã phát ra. Nên nếu đi ngược lại lời nguyền đó, dù chỉ một chút, thì dấu ấn để lại trong tâm cũng sâu hơn. Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh rằng, điều này không phải để làm cho người tư sợ hãi. Trái lại, nếu hiểu đúng, nó giúp người ta tỉnh táo và khiêm hạ hơn. Biết rằng mình đang mang trên vai một trách nhiệm, nên không dám buông lung. Ngài từng nói một câu rất thẳng. Khi đã nhận giới, mỗi hành động đều mang sức nặng của lời hứa. Vấn đề là ở chỗ này. Con người rất dễ muốn có lợi ích của việc thọ giới, nhưng lại không muốn gánh phần trách nhiệm đi kèm. Muốn công đức tăng nhanh, muốn đời sống có nền tảng, muốn tâm ấn hơn, nhưng lại không muốn nhìn kỹ từng phản ứng nhỏ của mình. Một câu nói vô tâm, một ý nghĩ khinh thường, một sự dễ dãi với chính mình. Trong bài giảng, Lama Zopa Rinpoche không che giấu điều này. Ngài nói rằng, một người đã thọ giới mà buông lung thì nguy hiểm hơn người chưa từng phát nguyện. Không phải vì họ tệ hơn, mà vì họ đang tự làm mờ đi giá trị của lời nguyền chính mình đã đặt ra. Phật Pháp không nhìn lỗi lầm để kết tội. Phật Pháp nhìn lỗi lầm để thấy tâm đang trôi về đâu. Khi một người đã thọ giới mà phạm lỗi, điều quan trọng không phải là cảm giác tội lỗi, mà là sự tỉnh ra rất nhanh. Lama Zopa Rinpoche thường nhắc rằng, người có giới không phải là người không bao giờ sai, mà là người không cho phép mình ngủ quên trong cái sai. Biết dừng lại, biết hối lỗi, biết điều chỉnh lại hướng sống. Chính vì vậy
Một lời nhỏ của người nếu được thấy rõ và chuyển hóa lại trở thành một điểm quay đầu rất quý. Nhưng nếu lời nhỏ đó bị xem nhẹ, bị hợp thức hóa, thì nó làm cho tâm dần dần mất đi sự trong sáng ban đầu. Ngài từng nói rằng, thọ giới giống như giữ một vật rất quý. Khi chưa có, không lo lắng gì. Khi đã có trong tay, từng cử động đều phải cẩn trọng hơn. Không phải vì sợ, mà vì biết giá trị của thứ mình đang giữ. Phật Pháp không đặt ra giới để trừng phạt con người. Phật Pháp đặt giới để giúp con người thấy rõ hơn chính mình. Thấy rõ mức độ tỉnh thức, thấy rõ sự buông lung, thấy rõ những chỗ còn tự lựa mình. Vì vậy, khi nghe rằng một lời nhỏ của người có giới lại nặng, không nên hiểu đó là sự bất công. Đó chỉ là hệ quả tự nhiên của một lời nguyền đã được phát ra trong tâm. Series này không nhằm làm cho ai sợ thọ giới. Trái lại, nó mọi người nghe nhìn rất thẳng vào một sự thật. Nếu chưa sẵn sàng chịu trách nhiệm sâu, thì chưa cần vội vàng phát nguyện. Nhưng nếu đã phát nguyện, thì hãy hiểu rằng mỗi bước đi của mình từ đó trở đi đều mang ý nghĩa khác. Sống có giới không phải là sống căng thẳng, mà là sống có ý thức. Và chính ý thức đó làm cho từng lời nhỏ trở thành một lời nhạc rất lớn. Mình đang sống đúng với con đường mình đã chọn hay chưa? Trong tập tiếp theo, câu chuyện sẽ chuyển sang một cảnh báo lớn mà Lama Zopa Rinpoche nhiều lần nhắc đến. Có những người từ rất nhiều, học rất nhiều, nói rất hay, nhưng tâm lại không đổi. Và chính điều đó mới là điều đáng lo ngại nhất. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.